Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 74, sau khi tu luyện xong, Diệp Phàm liền trở về thôn và tẩn cho đám người Thanh Hà Môn một trận rồi tiến thẳng đến tông môn kia khiêu chiến. Lúc này, sau khi dẹp sạch đám người ở cửa, Diệp Phàm liền một mình xông thẳng vào bên trong Thanh Hà Môn. Thế nhưng, khi anh ấy vừa đi vào, một luồng ánh sáng lóe lên, 5 tên trưởng lão cùng trưởng môn cũng ngay lập tức xuất hiện quát: "Người tới là ai? Tại sao lại gây hấn với Thanh Hà Môn chúng ta? Ta muốn tới đây lập môn phái mới." Ăn nói ngông cuồng, ngươi cho rằng chỉ một mình ngươi là có thể sao? Dứt lời, đám người Thanh Hà Môn liền kết ấn, trên trời cao, một cái trận pháp cũng liền thành hình, hàng trăm thanh phi kiếm liền phóng xuống. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng ngay lập tức tránh né, thân hình như tia chớp liên tục đảo quanh nơi này, thoát khỏi công kích đang lao tới. Vừa tránh né, quyền cước của Diệp Phàm cũng không ngừng đánh ra, phá tan những thanh phi kiếm lao tới, sức mạnh là vô cùng kinh khủng. Và rốt cuộc, sau một hồi giao chiến, trận pháp kia đã bị Diệp Phàm phá nát. Sau đó, thân hình phóng lên không trung, hư ảnh chiến giáp trên người xuất hiện. Thấy vậy, đám người Thanh Hà Môn rất nhanh cũng liền thi triển pháp môn của mình. Nhất thời, từ trên người bọn họ, một luồng gió mang theo những cánh hoa đã liền ngưng tụ lại, rồi đánh thẳng về phía đối thủ. Trong khoảnh khắc đánh vào, Diệp Phàm đã liền kết ấn, trên người anh ấy một màu vàng sáng lên, một hư ảnh màn chắn liền xuất hiện ngăn công kích đánh tới. Cứ thế, những cánh hoa kia đã liền bị Diệp Phàm ngăn cản lại, cuối cùng bị phản chấn rồi tự động tan biến giữa không trung. Đến đây, Diệp Phàm lẩm bẩm nói, xem ra hôm nay ta rốt cuộc có thể dùng hết sức rồi. Lời nói vừa dứt, Diệp Phàm liền thi triển bí pháp, sau lưng anh ấy liền hiện lên một cánh hoa tiên đạo màu vàng rực. Ngay sau đó, từng cánh hoa giống như cơn gió, cứ thế lao thẳng về phía đám người Thanh Hà Môn và bao vây bên trong. Trong khoảnh khắc ấy, đám người Thanh Hà Môn phải cắn răng chống đỡ, bọn họ không cam chịu số phận hết lớn quát: "Không thể nào, không thể nào!" Dứt lời, tất cả liền gầm lên cố gắng chống cự. Đáng tiếc, cuối cùng vẫn là bị đánh bay về phía sau. Cứ thế, trong lúc giao chiến, 5 tên trưởng lão lúc này chỉ còn lại 2 người mà thôi. Nhìn Diệp Phàm, một tên lẩm bẩm nói: "Tại sao có thể có lực công kích khủng bố như thế này? Lẽ nào sau Khương Thần Vương lại có thần vương xuất hiện hay sao?" Nghĩ đến đây, đám người kia sợ hãi, còn Diệp Phàm đánh xong, thân thể anh ấy cũng liền bay về phía trước rồi đứng lẳng lặng ở vị trí trung tâm. Thấy vậy, đám người kia sợ hãi, ngay lập tức bọn họ cũng liền quỳ xuống rồi cầu xin Diệp Phàm tha mạng. Phía xa, Lôi Bột cùng Vương Xu cũng đã trở về. Rất nhanh, bọn họ liền nói Diệp Phàm tha mạng cho đám người kia, và tất nhiên Diệp Phàm cũng không phải sát nhân. Cuối cùng, Diệp Phàm tuyên bố lập ra mỏ giáo, Vương Xu và Lôi Bột chính là trưởng lão của môn phái này. Nghe vậy, đám người kia không dám cãi lời, họ liền đứng trước Diệp Phàm rồi hành lễ. Cứ thế, một môn phái chuyên khai thác nguyên được thành lập. Cuối cùng, hỏi đám trưởng lão cũ của Thanh Hà Môn vài việc, Diệp Phàm liền dẫn Vương Xu và Lôi Bột rời đi khỏi nơi này. Không lâu sau, Diệp Phàm đã một mình đi sâu vào bên trong Huyền Nguyệt Động ở tại Thanh Hà Môn, nhìn qua cảnh tượng là vô cùng kỳ dị. Bước vào bên trong, Diệp Phàm nhìn thấy một tấm bia đá. Khi lại gần nó, bất chợt trên bia đá những mảng bụi cũng dần rơi xuống. Sau đó, ở trên bia đá, từng ký tự cũng liền sáng lên, trên đó ghi 3 hàng chữ. Đọc qua nó, Diệp Phàm lập tức nhận ra đây là bút tích của Vô Thủy Đại Đế. Tới đây, Diệp Phàm cảm thấy chấn động trong lòng, anh ấy không ngờ nơi này lại từng là nơi một vị đại đế sinh sống. Cuối cùng, sau một hồi suy nghĩ, Diệp Phàm cũng liền rời đi khỏi nơi này. Thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm đã gặp lại Đồ Phi. Lần này, Diệp Phàm đi tới gặp hắn có một chuyện rất quan trọng. Cuối cùng, sau một hồi bàn bạc, bọn họ cũng nhanh chóng rời đi. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi sâu dưới lòng đất, xuất hiện một tên lão nhân trưởng môn của Ly Hỏa giáo cùng đám tay chân của lão, cũng không biết bọn họ hiện tại đang làm chuyện gì mờ ám. Thế nhưng thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm dẫn theo Đồ Phi cùng một người nữa đi tới động phủ của Ly Hỏa giáo. Rất nhanh, sau một hồi võ mồm qua lại, tên trưởng giáo kia cũng liền sai người của mình động thủ. Chỉ trong tích tắc, một cuộc chiến giữa hai bên cũng liền diễn ra, lấy thân thể như tia chớp, tên kia liền cầm kiếm lao về phía Diệp Phàm. Phía sau, đám tay chân cũng lao theo hướng về phía Đồ Phi mà công kích. Cứ thế, một cuộc chiến khốc liệt bắt đầu. Tiếp theo đây, Diệp Phàm sẽ phải đối mặt với nguy hiểm khôn cùng. Tuy nhiên, cuộc chiến của anh ấy cũng là rất hấp dẫn. Và liệu rằng Diệp Phàm có đánh bại được đám người kia không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Tập 75 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.